Cái size nó sẽ phụ thuộc vào cái chiều cao, cân nặng của bạn. Bạn phải lựa chọn làm sao cho phù hợp. Và bạn tin mình đi xe mà nó khác size ức chế kinh khủng khiếp. Đừng bỏ ra một số tiền nó quá lớn, sau đó chỉ sử dụng nó 1-2 lần trong đời. Hello bạn, mình là Phú của kênh Blue Energy ha. Tiếp theo câu chuyện, mình có kiến thức về phần điện này nè. Có nghĩa là bao gồm động cơ, rồi IC, rồi pin, biết hết rồi ha. Nhưng mà cái đó cũng chưa đủ. Bởi vì một cái xe e-bike để gọi là cái xe thì nó phải có gì? Có cái nền tảng của cái xe nè. Đó là một cái xe đạp thuần túy. Thì trong cái xe đạp thuần túy thì nó sẽ có những cái phần mà bạn cần cực kỳ quan tâm, đó là khung. Bởi vì bạn cứ tưởng tượng đi, bạn mua một cái xe đạp mà cái khung nó không phù hợp với bạn, cái khung phù hợp với cái nhu cầu sử dụng của bạn. Ví dụ như bạn ở nông thôn đi, bạn ở nông thôn đường rất là xấu mà bạn mua một con City đi thành phố là cho quớt rồi, thì bạn sẽ đi bạn rất là nản, hoặc là bạn không muốn sử dụng cái xe đó cho cái mục đích sử dụng hàng ngày luôn, bởi vì bạn sẽ làm nó khó chịu. Và ngược lại, bạn đang ở thành phố, bạn đang rất là đẹp, bạn mua một cái con MTB mà dạng hạt co, dạng enduro luôn, có đường đâu chạy, có được hết sử dụng hết các hiệu năng của nó đâu, không? Thì sao? Bạn phải phân biệt được rằng mục đích của mình là gì. Bạn mua cái con xe e-bike này nè, mục đích là bạn đi hàng ngày, cũng có thể bạn sử dụng là bạn đi touring, bạn đi phượt, bạn đi những cái hành trình xa, bạn đến những nơi mới, bạn muốn thức dậy ở một địa điểm xa nào đó nha. Cái trường hợp thứ hai, trường hợp đó, trường hợp thứ ba này sao? Bạn thích hardcore, bạn thích chơi đổ đèo, bạn thích bay nhảy, bạn thích vượt địa hình phức tạp. Lựa chọn khung nào cho phù hợp. Mục đích của bạn không phải dùng hàng ngày. Tất nhiên mà khi bạn đã bỏ ra một số tiền nó tương đối ổn ha, tương đối lớn, ví dụ như 20, 30, 40 triệu, 50 triệu hay là 100 triệu hay 200 triệu chăng nữa, thì bạn nên tìm hiểu là bạn phục vụ mục đích nào chính. Đừng bỏ ra một số tiền nó quá lớn, sau đó chỉ sử dụng nó 1-2 lần trong đời, rất là phí nha. Và khi bạn mua cảm tính, rất dễ gì vô trường hợp này, cực kỳ dễ vô trường hợp này luôn. Bởi vì bạn mua mà bỏ số tiền nó quá lớn, như hầu như cái công năng của nó bạn sử dụng được 1-2 lần một năm. Không nên ha. Thì xe á, nó có rất là nhiều loại khung, mình sẽ liệt kê 3 loại khung cơ bản. Thì sau 3 loại khung cơ bản này, có những cái khung á, nó sẽ là sự kết hợp giữa 2 loại khác nhau, có những khung này sự kết hợp của 3 loại khác nhau luôn. Thì đầu tiên á, mình sẽ nói đó là dòng khung MTB thuần túy ha. Sau MTB nó có dòng Touring, sau Touring nó có dòng Rock, và gần đây nó có sự kết hợp giữa dòng Rock với lại dòng Touring, nó sẽ dòng Gravel. Rồi MTB có dòng hardcore và dòng ít hardcore ha. Ít hardcore thì vẫn là MTB ha, nhưng mà hardcore hơn một tí, nó gọi là cái dòng mà đi đường mòn, try hay là gì đó, hardcore hơn một tí nữa, dòng mà enduro thì tùy quốc gia, gọi là enduro, mới có tùy quốc gia gọi là downhill, gọi đúng cái tên mà sử dụng nó luôn, là đổ đèo, xuống đèo đó. Thì tùy vào cách bạn chơi, bạn muốn là chiếc xe này nó hiệu năng cực cao, cho bạn cái giờ phút giải trí, bạn không thiếu phương tiện ha, bạn có ô tô điện này, bạn có ô tô xăng này, và đi lại hàng ngày trong thành phố và quãng đường nó quá xa so với một xe đạp, nhưng mà bạn cần là những giờ phút giải trí cuối tuần đó, bạn lựa chọn theo đúng phân khúc của mình. Và ngược lại, bạn là đang đi trên thành phố, bạn muốn tiết kiệm chi phí, bạn muốn một cái xe gọn ghẽ nhất để bạn đi đến nơi này, bạn đi đến nơi kia trong phạm vi mà dưới 20 cây chẳng hạn, hoặc là tổng thể cả một ngày đi dưới 60 cây, bạn chọn một chiếc City hoặc là một chiếc Rock hoặc một chiếc Touring City. Còn việc mà bạn là dân mà kiểu mà thích xê dịch thì bạn sẽ lựa chọn một chiếc MTB hoặc là một chiếc Gravel. Gravel ở đây là một sự lai giữa Touring và Rock, nó vừa cho bạn cái tốc độ, vừa cho bạn khả năng thầu hàng, tùy nhu cầu ha. Nhưng hãy lựa chọn cái nhu cầu đó ngay từ thời điểm đầu tiên, đừng có mua xong mới nghiễn chuyện để sử dụng. Mua xong mà nghiễn chuyện để sử dụng là chỉ có vứt một xó. Chúng ta lựa ra được một cái kiểu khung, nhưng mà khi mà kiểu khung đó nó ok rồi, mình biết là mình lựa chọn cái kiểu khung nào cho cái mục đích sử dụng của mình rồi, thì mình phải lựa sai khung. Ví dụ như là bạn thấp ký rồi mà yếu chiều cao nữa và bạn lựa những cái khung xe nó kiểu mà 27.5 hoặc là 29 inch chẳng hạn, hoặc là những con touring mà size đến 700cc x 35 x 40 x 45 đi, nó thật sự là nó quá vượt size, bạn sẽ không thể sử dụng nó một cách thoải mái hàng ngày, hoặc là bạn xử lý cái xe nó rất là khó khăn trong những tình huống thực tế.
nhưng chỉ vì bạn thích cái kiểu size đó quá, kiểu kích thước đó quá, nhìn nó ngầu quá, nhìn nó đẹp quá, mình mua. Nhưng cuối cùng là đến khi mình dùng mình rất là ngại dùng, giống như là mua về để trưng vậy. Không nên ha, bởi vì cái size nó sẽ phụ thuộc vào cái chiều cao, cân nặng của bạn. Bạn phải lựa chọn làm sao cho phù hợp. Và bạn tin mình đi xe mà nó khác size ức chế kinh khủng khiếp. Thì cái này rất dễ ha, bạn nhìn vào những cái clip mà mình từng quay á, những cái xe nào mà mình không trèo lên được á là mình nhất quyết không quay cái trải nghiệm luôn ha. Bởi vì sao? Nhìn cái xe với người ngợn ngợm lắm, giống như là con kiến cưỡi con voi, hoặc ngược lại là con voi đè con kiến. Nó rất là khó chịu. Một là mình không phát huy được hết cái chiều dài chân của mình, cái lực đạp ra mình không có tạo ra hết công năng của nó. Cái form xe mình ngồi á, một là gù quá, hai là rướng quá, mình đạp mình đi mình rất là mỏi. Đối với cái trường hợp mà gù á, mình sẽ rất là khó chịu cái lưng. Nhưng mà khi mà mình rướng quá, mình rất là đau cái vai. Bởi vì mình thấy thay vì ngồi đây ha, mình phải ngồi đây. Thì vai nào chịu nổi? Không có vai nào chịu nổi hết. Hãy lựa chọn thông minh nha. Cái xe phải đúng chuẩn, cái size phải phù hợp. Cái kiến thức về khung ok, kiến thức về động cơ ok, bây giờ kiến thức về rốp set. Cái này mình chia sẻ kiến thức ha, mình không nói là Blue Energy Pro hay gì nha, nhưng mà mình sẽ chia sẻ những gì mà Blue Energy đã trải nghiệm, đã đóng tiền để học cho bạn ha. Thì các bạn, những khách hàng Blue Energy hoặc là những người đang quan tâm kênh Blue Energy đây sẽ được những cái kiến thức này free ha. Và mình chỉ cần mong là khi mà bạn coi xong clip này thấy hay, thấy ok, nhớ cho like, subscribe mình ha, một cách câu like trái hình 30 giây quảng cáo. Rồi bây giờ mình nói về rốp set. Thì rốp set hiện tại á, ở trên thế giới mình sẽ không phân tích quá sâu vào từng cái rốp set ha, nhưng mà sẽ có hai loại phổ thông, hai loại chính, đó là rốp set âm bên trong và rốp set ngoài. Thì khi mà cái rốp set mà âm bên trong á được cái gì và rốp set hiện hữu bên ngoài á, sẽ được cái gì thì mình phân tích luôn ha. Cái rốp set âm bên trong á, cái độ trâu bò, cái độ lì lợm và cái độ bền của nó rất là khủng khiếp. Nice. Ví dụ như mình lấy đại diện là con này đi ha, mình lấy đại diện từng con và mình nói cho đúng con đó thôi ha. Nó không đại diện cho tất cả, nhưng mà nó sẽ đại diện một phần nào đó về độ bền. Đây là một con Shimano Nexus 8 số. Và cái tuổi bảo quản của nó, thời gian mà giữa hai lần bảo quản cách của nó sẽ cách nhau là từ 10 đến 15.000 cây. 10 đến 15.000 cây nếu bạn đạp xe đạp không gắn trợ lực là một cái thời gian rất là lớn, tính bằng hàng chục năm luôn á. Cái điểm thứ hai của nó đó là cái việc mà bảo dưỡng, bảo trì của nó phức tạp, điểm yếu. Rồi qua con này, nó có một cái điểm đó là nó bảo dưỡng, bảo trì tính bằng tuần luôn nha bạn ha. Đối với rốp set ngoài, bạn phải bảo dưỡng, bảo trì tính bằng tuần luôn chứ không phải là 10.000 cây, 25.000 cây. Cái này chỉ là cần 500 cây hoặc là 1.000 cây là bạn đã phải lo bảo dưỡng rồi. Sau một chặng tour, bạn đi tour mà ở tỉnh xa về là bạn phải lo chăm dầu, chăm nhớt, vệ sinh các kiểu nông nà điểu. Và cái độ bền của nó hôm nay rất là cao đúng không, rất là trâu bò đúng không. Con này rất là dính lỗi, rất là dễ dính lỗi. Nhưng mà sao? Rất là dễ dính lỗi nhưng mà rất là dễ fix lỗi. Con này rất là khó dính lỗi nhưng mà mỗi lần fix cái lỗ nó rất là chùi lè luôn. Cái kiểu mà năm ăn năm thua có thể là cứu được hoặc không cứu được, tỷ lệ rủi ro mà mất luôn cái bộ đồng số rất là cao. Còn này cái tỷ lệ rủi ro mà hư mà phải bỏ luôn bộ đồng số, bỏ lòng bỏ số hầu như không có, bởi vì tất cả những chi tiết này bạn có thể dễ dàng mua lẻ ở ngoài, nhưng cái này nó không bán lẻ bất cứ một chi tiết nào ha. Mỗi chi tiết của nó đều bán theo bộ. Cái việc mà bạn có mở mua á, là bạn mua này nè, mua tay rồi mua ốc, mua đai, còn nằm phần bên trong hộp số này bạn phải đi CNC, rồi bạn phải hiểu về cái nó, bạn phải hiểu thông số nó, bạn tự tạo ra chi tiết đó luôn, rất là cực. Cái đó vấn đề về độ bền ha. Bây giờ nói về vấn đề công năng này. Cái cách sử dụng của con rốp set âm và cách sử dụng con rốp set ngoài nó khác nhau hoàn toàn, phải nói là nó ngược nhau hoàn toàn luôn. Cái con rốp set ngoài này, khi bạn muốn lên số, xuống số hay bất cứ cái gì liên quan đến bộ số, bạn phải chạy ha, bạn phải cho sợi sên di chuyển liên tục. Để làm gì? Để làm cho nó linh động, để khi mà bạn kéo cần á, cái cần dưới di chuyển, sên nó có cơ hội nó nhảy ra khỏi cái clip nó đang ở. Ngược lại, rốp set âm thì sao? Sợi sên không được phép rời khỏi clip và đĩa trong mọi số. Và khi mà chuyển số, bạn không nên đạp nhiều. Bạn tạo ra một lực hãm nhẹ nhất có thể cho bộ số có thể chuyển đổi số một cách nhanh nhất, ổn định nhất có thể. Bạn càng đạp nặng, bạn chuyển số càng dễ rủi ro. Con này, bạn càng đạp nặng,
chuyển số nó càng an tâm, an toàn. Bạn càng dừng chân, chuyển số cố tình, dễ hư cần số, dễ hư dây cáp, dễ hư là sao? Ngược nhau hoàn toàn. Ưu của cái đùm số âm là gì? Là khi mà bạn chuyển số mà bạn dừng chân chỗ đó và bạn dừng một chỗ, bạn có thể chuyển rất nhiều số. Mình sẽ đưa vào một ví dụ cụ thể luôn ha. Khi bạn gặp đèn đỏ, bạn có thể trả từ số thấp nhất lên số cao nhất. Không ngược lại, bạn tăng tốc đột ngột từ số cao nhất xuống số nhỏ nhất. Không có vấn đề xảy ra. Chơi kiểu nào nó cũng tốt hết, chơi kiểu nào cũng ok hết. Và khi bạn dừng bạn chuyển số nó cũng bền nữa. Này thì sao? Câu này khi mà gặp đèn đỏ mà lúc đó bạn đang quá quan tâm đến cái chuyện mình đạp, bạn không để ý đến cái chuyện là còn vài mét nữa hay là còn vài chục mét nữa là bạn phải dừng đèn đỏ. Bạn đang ở một cái số mà gọi là số tốc độ trên cái clip ngoại là clip nhỏ. Thôi rồi, chúc mừng bạn sẽ bạn có một cái chặng đường mà khi bắt đầu cho xe chạy lại cực kỳ khủng khiếp. Và phải nói là cực kỳ khủng khiếp luôn á. Nhất là trên những con xe rock. Trên những con xe rock bạn cứ tưởng tượng đi, khi mà cái răng ngoài cùng này, răng của clip này nó chỉ còn ở 7 lít hoặc 8 lít thì nhiều khi bạn trèo lên xe bạn đứng luôn á mà xe không thèm chạy, bởi vì cái lực mà để tạo ra được lực đẩy đủ lớn cho ở cái clip 8 răng đó là tính ra ký nó lên cả 100 ký. Bạn phải vừa cầm tay lái, bạn phải vừa gồng lên trên, bạn phải đạp chân xuống dưới nữa, rất là cực. Những cái trường hợp đó đối với những người sử dụng mà thành thục á, họ phải dự trù trước cái khoảng cách mà buộc phải dừng xe để họ đưa cây về cái clip số hợp lý, không có cách nào thay thế phương án đó hết. Bạn mà chỉ còn quên hoặc là bạn sơ sẩy, bạn không để ý đường cái, bạn sẽ rất là đắm đuối luôn á. Đó là cách sử dụng của hai set và lợi ích và nhược điểm của cả hai ha. Có mọi thứ rồi, có mọi thứ để thành một cái xe cơ bản này, nhưng bạn sẽ còn một hệ thống giảm sóc rất là quan trọng luôn á. Cái xe đạp bình thường của mình có một giảm sóc là ok rồi ha, nhưng mà khi bạn lên e-bike thì sao? Lên e-bike rồi á thì vận tốc của bạn sẽ đạt được dễ hơn. Nhiều khi bạn thích là bạn có thể đi đạp được những cái vận tốc mà bình thường bạn đạp không nổi luôn á, nhưng bây giờ là đạp nó easy, nó đơn giản thì sao? Lúc đó bạn sẽ ở những cái ngưỡng là 35 này, 40 này, 45 này. Nhiều khi bạn đi ai qua những con ba phan có thể lên tới vận tốc là 45, 50, 60 hoặc là bíp bíp trên nữa. Thì lúc đó một cái ổ gà hay một cái ổ voi hoặc là một ổ khủng long, đó là gì, là một cái gì đó luôn rồi đó bạn. Với vận tốc đó cực kỳ nguy hiểm khi vào những ô đó. Ví dụ như bạn thoát được đi thì nó cũng sẽ để lại một cái gì đó ở trong cái cột sống của bạn. Thì đối với trường hợp mà lên e-bike với một cái xe đạp cơ bản thì bạn sao? Bạn nên đầu tư cho hệ thống phụt nó ok một tí. Cái thứ nhất là cái phụt phía trước nên là phụt E. Để làm sao? Để cái độ delay, cái độ phản hồi lực vô trong tay nó thấp nhất có thể. Bạn có tài chính thì bạn chơi E mà có hãng tên tuổi như là Ford, như Roadstock, như D&M, vân vân ha. Nhưng mà nếu mà bạn không có tài chính thì sao? Bạn chơi những cái hãng E nhưng mà hàng Đài Loan, rồi hàng Trung ương. Ví dụ như Đài Loan mà chưa thỏa mãn bạn thì bạn vẫn có thể mua những hàng Trung ương. Thì đó, cái Trung ương thì của Trung Quốc thì nó vẫn là tên tiếng Anh thôi, nhưng mà nó không có phải là made in Ý hay là made in USA mà made in China, nhưng mà đó là ok, rất là xịn. Và bây giờ những hãng Trung Quốc nó mua lại công nghệ, nó mua lại của hãng luôn, của nước ngoài xong về sản xuất tại Trung Quốc cũng khá là nhiều. Thì bạn muốn lựa một đồ ngon giá tốt, bạn cứ search trên đó đồ nào mà xe đạp từng của thương hiệu Đức, của thương hiệu Ý mà bây giờ đã bị mua bởi Trung Quốc bạn mua những con đó, đồ nó vẫn xịn, giá nó rất là mềm. Ngoài ra cái phục phía trước thì sao? Đối với e-bike nên thêm một cái phục phía sau nếu đó là xe mà enduro. Nhưng mà nếu mà không phải là xe enduro thì sao? Bạn nên lựa chọn thêm một phương án đó, cọc yên nhúng. Cọc yên nhúng ở đây thì có rất là nhiều thương hiệu, có Shinto nè, có Zoom nè, bây giờ gần đây nhất là thêm một cái phuộc nơ của USS của Ford, không phải của Ford mà của cái Ford hay gì đó mình quên tên rồi, nhưng mà mã của nó là USS. Thì đối với cái trường hợp mà sử dụng cọc yên nhúng này nè, bạn đi với vận tốc cao, bạn vượt qua được cái phuộc phía trước rồi, ok rồi, an toàn rồi ha, an toàn cho tay, an toàn cho vai, an toàn cho cái mặt của bạn, đợt phay của bạn. Nhưng mà cái mông của bạn, nhưng cái đốt súng cuối cùng của bạn, đốt súng cục của bạn nó chưa có qua, cái ổ gà nó đang đây nè. Thì sao? Bạn còn một cái nơi giảm chắn cho nó, bởi vì cái lớp mỡ trên mông của bạn vẫn chưa đủ đâu. Và mình biết có nhiều người mông không có mỡ luôn, thì không có gì giảm chắn cho bạn ha, không có gì giúp cho bạn thoát qua cái cảnh đó ngoài cái cọc yên nhúng. Thì đối với cái việc bạn đầu tư thêm một cọc yên nhúng 1 triệu hay là 400.000, 430.000 gì đó, bạn sẽ cảm giác như là bạn an tâm hơn với cuộc sống và cuộc sống của bạn.
Rồi mình có khung nữa nè. Bây giờ thành phần xe còn lại là gì? Thành phần xe còn lại là bộ bánh, vỏ này nọ. Nhắc đến vỏ thì mình sao? Nhắc đến vỏ mình phải đầu tư nha, cực kỳ đầu tư luôn. Bởi vì bạn biết sao? Bây giờ mình lên e-bike rồi. Cái xe mặc định nó sẽ rơi vào khoảng là 12 đến 13 kg cho một cái xe tầm trung. Giá mình đầu tư khoảng 14-15 triệu nó sẽ ra mức trọng lượng đó luôn ha. Nhưng có vấn đề đây nè. Khi mình lên e-bike mình sẽ thêm một cái pin ở trong cái khung xe, mình gắn thêm một cái động cơ ở trong khung xe, mình gắn thêm một cái màn hình điều khiển ở trong xe. Thì thường là một cái xe mà khi mà custom buy lên, DIY buy lên, hoặc là một cái xe của hãng luôn nha, hãng mà làm về e-bike, thì một cái xe thành phẩm nó sẽ rơi vào đâu đó trên 20 kg. Và thêm trọng lượng mình nữa là thêm trọng lượng đồ nữa. Bởi vì tin mình đi, khi các bạn đã lên e-bike chắc chắn bạn sẽ lấy xe e-bike đó bạn đi thồ, đi phượt, rồi đi tất cả mọi loại địa hình mà mang theo hàng. Thì ra trọng lượng cái xe nó phải nằm trên cơ thể của nó 100 kg, có thể 200 kg cũng có thể. Thì lúc đó là sao? Cái áp lực, mình phải nói là cái áp suất bên trong cái vỏ lớp á, nó sẽ chịu một lực nén cực kỳ lớn, tăng hơn rất nhiều so với một cái xe đạp bình thường. Có nghĩa là mình đang sử dụng vượt ngưỡng của nó bình thường. Thì bạn cần phải làm gì? Bạn cần nên lựa chọn những cái vỏ tốt. Và tốt nhất là nên lựa chọn những vỏ có khả năng chấm chắc nè, chống đâm nè, chống đinh nè. Để làm gì? Để cho những hành trình của bạn á nó ok hơn, nó an toàn hơn. Vậy thì bây giờ mình đã mặc định luôn, đã lên e-bike là sử dụng vỏ chống đinh. Thì chống đinh nó sẽ có hai loại khác nhau nữa. Chống đinh dùng ruột và chống đinh không ruột. Thì bây giờ mình sẽ mặc định là phải dùng chống đinh rồi, bây giờ giữa hai cái loại mà không ruột và có ruột nó như thế nào? Thì không ruột á thì bạn sẽ có những cái lợi ích, đó là không bao giờ bị hở khí ở lỗ chân van, không bao giờ cần phải mang theo một cái ruột trên mình khi mà đi phượt, không bao giờ ha. Bạn sẽ được cơ hội là bạn tiếp tục đi cho dù ruột đã bị đâm. Bởi vì bên trong thường những loại mà không ruột á sẽ có keo tự vá. Những cái lỗ mọt này đó bạn vẫn tiếp tục hành trình, bạn không cần phải dừng xe luôn, mọi thứ cái van và chất dung dịch nó sẽ lo. Còn loại mà có ruột thì sao? Bạn phải mỗi hành trình là bạn chuẩn bị từ 2, 3, 4 hoặc là đến tối thiểu là ít nhất là 2 cái, để bạn an tâm tương đối để khi mà bạn lên hành trình đi phượt nó không bị vấn đề xảy ra. Cái thứ hai, bạn sử dụng một cái xe hiệu nâng cao, bạn cần phải xả bớt khí ra để mà bay nhảy nó an tâm, an toàn. Bởi vì khi mà bay nhảy mà lực khí nén bên trong nó lớn thì cái lực phản hồi lại bạn nhúng hơn nữa, thì việc mà kiểm soát xe nó rất là khó. Đó là nguyên nhân tại sao những con xe enduro, e-bike á, nó xả khí nó rất là, hầu như là trong một cái ruột xe nó hầu như là thường là dao động từ 30 đến 35 psi, và trong khi một cái vỏ khả năng chịu lực của nó lên đến từ 70 cho đến 75 psi, có nghĩa là khả năng giữ khí nó còn bên trong một nửa này. Thì cái trường hợp mà khi mà giữ khí bên trong một nửa này nè, khi bạn hạ bánh xuống quá thấp hoặc là bạn bay đi 3-4 mét xuống tiếp đất á, lực nén nó đưa cái bánh xuống còn nhiêu đây thôi. Thì đối với những trường hợp mà đưa cái bánh xuống còn nhiêu đây thì cái bánh bao gồm ruột bên trong luôn á, nó sẽ bị nén lại, bị kéo đi nữa. Tỷ lệ mà bay rồi gãy rồi hở đầu chân van á rất là cao. Cái điều đó sẽ không bao giờ xảy ra đối với một cái vỏ mà không ruột ha. Vỏ không ruột, cái đầu chân van nó cắm thẳng vào trong cái vành luôn, không bao giờ có hiện tượng mà cái ruột và cái đầu van bị xé, không phát sinh vấn đề gì hết. Nhưng mà cái có ruột sẽ bị, nên các bạn nên lựa chọn ha. Tất nhiên cái sự lựa chọn này phụ thuộc vào tài chính của các bạn, bởi vì một cái loại mà vỏ không ruột dùng dung dịch nó rất là mắc. Cái giá chênh lệch ở đây là 100%, có nghĩa là gấp đôi. Bạn sẽ phải bỏ ra số tiền gấp đôi để bạn được an tâm gấp đôi. Giờ mình nói sơ về cái vấn đề trải nghiệm ha. Ông bà ta có câu á, là chăm nghe không bằng một thấy, đúng không? Nhưng mà riêng đối với những sản phẩm của thế hệ mà 4.0 này nè, 5.0 chẳng hạn, nó quá nhanh và nó quá dễ nổi tiếng, thì cái việc mà thấy nó thực tiếp á vẫn chưa đủ bạn. Bởi vì thấy nó và nó có thực sự như vậy không á, là nó là hai cái phạm trù hoàn toàn khác nhau. Bây giờ phải thêm như đây nè, chăm nghe không bằng một thấy, chăm thấy không bằng một sờ, mà chăm sờ không bằng một thử. Phải đủ hết tất cả những cái tiêu chí đó, 300%, 400% cái sự hiểu biết mình về cái xe đó rồi á, thì mình nên mua cái xe đó. Bởi vì sao? Bây giờ nó PR, nó quảng cáo, rồi nó nói, rồi nó đánh cháo khái niệm rất là nhiều. Cái vấn đề trải nghiệm ở đây á là bạn phải tới tận nơi,
bạn trải nghiệm về xe. Bởi vì những cái kiến thức như vừa rồi mình có đề cập phía trên đó, nó vẫn là kiến thức thôi. Kiến thức để bạn biết là bạn nên lựa chọn cái nào. Nhưng mà kiến thức đó nhiều khi là bạn sẽ bị chính mình luôn, đơn vị ông Blue Energy này nè dẫn dắt. Bạn sẽ không biết được thật sự là cái kiến thức đó và cái thực tế cơ thể của bạn, trọng lượng của bạn, chiều cao của bạn và mong cầu của bạn nó có đúng hay không. Nhiều khi là bạn nghe mình nói Phú nói hay quá, nói đúng quá, vỗ tay đùa được bạch, rồi xong mua xe y chang. Nhưng đến khi bạn chạy trên xe rồi á, bạn mới biết sao nó không đúng giống như mình tưởng tượng. Đó, bởi vì nó mới là cái trải nghiệm về mặt hiểu biết thôi, chưa có trải nghiệm về mặt thực tế. Thì bạn hãy tới Blue Energy ha. Hoặc nếu bạn không mua ở Blue Energy thì bạn cũng có thể tới cái đơn vị bán sản phẩm cho bạn trải nghiệm ha. Đối với ví dụ như ha, bạn tưởng tượng trong đầu là bạn sẽ mua một con MTB, bạn chạy, bạn thế này, bạn thế kia, bạn thế nọ, là thật trai. Nhưng mà đến khi bạn tới trải nghiệm thực tế, có những cái mẫu xe khác, có những con xe khác đã làm xong, bạn lên mà trải nghiệm. Wow, cái cảm giác này nè, cái cảm giác mới nè, là cảm giác mình muốn. Không phải cảm giác vượt địa hình, không phải cảm giác mà nó đậm nặng thế này. Bạn cần cái tốc độ hơn một tí, hoặc là bạn muốn cái form người thẳng là một tí. Cái con MTB trong đầu bạn suy nghĩ ban đầu nó chưa phù hợp. Cái sự trải nghiệm này nè, nó sự trải nghiệm nó cho bạn một cảm giác đúng rồi, đấy là cái mình muốn. Cái thứ hai là gì? Khi bạn trải nghiệm, bạn nhìn vào cái việc mà hiệu năng nó cho bạn thấy được cái việc mà tục pin nó thấy ở trên đó luôn. Ví dụ như bạn trải nghiệm, bạn đi 1 km, bạn đi 5-6 km tùy đơn vị ha, có đơn vị cho bạn chạy thả cửa luôn, cho bạn chạy vòng trong khu đó đến khi bạn thỏa mãn vậy thôi. Thì đối với những trường hợp đó là sẽ có giữ cái này giữ kia ha, biết cho bạn một cái trải nghiệm về mức pin. Bạn biết là bạn phải đầu tư bao nhiêu để bạn đi được quãng đường đó. Ví dụ như những cái như mình nói về pin ban đầu đấy, rất là dễ bị đánh tráo khái niệm. Con số 200 cây, 300 cây, 400 cây, 500 cây nó chỉ là con số. Để đạt được con số đó thì sao? Ví dụ không lẽ giờ mình mua cái xe trợ lực điện để mà muốn đi được 200 cây mình chạy lửng một mức 2 hoài, đúng không? Rồi đến khi mình cần thì sao? Mình tốc độ cao thì sao? Hay mình cần vội công việc thì sao? Nó khác nhau rất nhiều. Con số nó không nói là gì, con số đúng chỉ nghĩa là con số thôi. Khi mà trải nghiệm thực tế thì bạn sẽ có một cái thước đo cơ bản. Mình đang sử dụng hỗn hợp nè, mình đang đi với con xe này nè, nó tụt mất hết 5% trong quá trình mình test. Nãy giờ mình test đi được 10 cây, ok, 5% này quy đổi là được nè. Vậy là mình phù hợp với nhu cầu mình không? Ok. Đó. Mọi cái trải nghiệm về mặt thị giác, trải nghiệm về mặt tư duy, nó không bao giờ bằng trải nghiệm của thực tế hết. Bạn bỏ thời gian ra trải nghiệm, mà trải nghiệm được gọi là bỏ thời gian ra thử nghiệm, thì bỏ thời gian ra cho những cái xúc giác và thị giác và hiểu biết, nó không bao giờ bằng so với mình rờ tận tay mình chạy thử xe đâu. Hồi nãy giờ mình đã cho các bạn rất là nhiều cái thông tin ha, và cũng là nhiều cái chia sẻ nó rất là chân thành ha. Chân thành lắm luôn á. Mua đi nha. Đây giờ mình nói nó động mua này. Cái vấn đề cuối cùng quyết định việc là bạn sẽ mua nó hay không nằm ở vấn đề tài chính. Tại sao mình không đưa vấn đề tài chính lên trên đầu? Bởi vì nếu mình đưa vấn đề tài chính lên trên đầu, mình sẽ làm cho bạn mất đi cơ hội để trải nghiệm những điều tuyệt vời. Ví dụ như bạn mà quyết định ngay từ đầu luôn là tôi chỉ mua cái xe đó, tôi chỉ mua cái xe đó trong đúng tầm tiền đó, thì bạn sẽ bỏ qua đi cơ hội để bạn trải nghiệm mid-driver. Bởi vì trải nghiệm đâu mất tiền đâu. Trải nghiệm là một cái thứ để mà cửa hàng nó bán được hàng, thì không có cửa hàng nào từ chối trải nghiệm hết. Bạn không bỏ tiền ra để bạn trải nghiệm, tại sao bạn không trải nghiệm? Đó là nguyên nhân tại sao mà đến tận phút cuối của clip mình mới nói đến vấn đề tài chính. Bạn hãy trải nghiệm đi, bạn trải nghiệm vượt tầm luôn. Ví dụ như bạn chỉ cấp 30 triệu để làm xe thôi, bạn ai cấm bạn? Chắc mơ đâu ai đánh thuế đâu, đúng không? Bạn đâu có gì mà phải dừng ở mức đó. Bạn trải nghiệm những con xe mà 40 triệu, 50 triệu hay là 100 triệu đó cái. Khi bạn có trải nghiệm rồi á, bạn biết là cái con xe 30 triệu của bạn nè nó sẽ như thế nào, và liệu rằng mình có nên cố gắng thêm một tí nữa, hoặc đơn giản là mình sử dụng một thời gian rồi mình sẽ lên mức này. Và cái vấn đề mà tài chính á, nó sẽ quyết định cái xe bạn sẽ làm bao nhiêu. Bởi vì những cái gì ban đầu mình nói á, xe thế này thành hay không phụ thuộc vào tài chính. Bởi vì nếu mà bạn có tài chính eo hẹp quá thì những cái con xe mà mid-driver của Bosch, của Shimano nó sẽ không thể nào mà nằm trong cái mong muốn của bạn được hết. Thì đó, tiền nào thì mình sẽ sử dụng trong cái hạn mức đó. Bạn được phép để thử nghiệm xem thử mình phù hợp với cái nào.
Tất nhiên rồi, vấn đề mà tài chính, bạn đã chốt bạn được mua xe rồi á, thì bạn là một người thân của Blue Energy ha. Thì là Blue Energy cũng vậy, xuất phát điểm đầu tiên của mình không phải là mình kinh doanh, mà nó đầu tiên là mình chia sẻ một cái niềm đam mê của mình, đó là e-bike Midrider. Và tất nhiên cái gì cũng vậy, chơi một mình không có vui. Bất cứ trò chơi nào cũng vậy, trò chơi online, trò chơi offline, chơi một tay không có vui, phải chơi rất là nhiều người. Và khi mà xây dựng một cộng đồng rồi á, thì mình sẽ làm được nhiều điều hơn là cái việc mình chơi một mình. Bởi vì sao? Thực ra là Blue Energy á, có một cái quỹ được gọi là quỹ tương lai xanh, và sắp tới Blue Energy á, sẽ xây dựng những cái tour, những cái chương trình mà đi vui chơi cùng nhóm, cùng với những fan, hoặc là cùng trong cái đội mà chơi e-bike lâu giờ, sẽ tới những cái chương trình làm thiện nguyện nè, chương trình đi hốt rác nè. Nói chung là những cái chương trình nào đó mà đúng với cái tiêu chí của e-bike. E-bike sinh ra để làm gì? E-bike sinh ra để giúp cho các bạn vận động, giúp cho các bạn thoát khỏi những căn bệnh của văn phòng, giúp cho bầu không khí bên ngoài nó tươi hơn, tốt hơn, ít bụi bẩn hơn, ít bụi mịn hơn, và giúp cho cái việc mà sức khỏe của bạn nâng lên hàng ngày. Thì với những cái điều mà tốt đẹp như vậy của e-bike nó mang lại, thì mình cũng nên làm những điều tốt đẹp. Và tất nhiên để làm được những điều tốt đẹp cho xã hội thì một vài người thì không thể làm được, và tất nhiên phải là một cộng đồng. Và thực sự Blue Energy muốn xây dựng cái e-bike này trở thành một cộng đồng. Cho dù bạn không mua của Blue Energy ha, có rất là nhiều anh chị chơi trên nhóm khác, chơi trên nhóm xe đạp khác, qua trên Blue Energy chỉ ngồi đó chỉ để xem thôi. Thì đó, nếu các bạn không mua Blue Energy cũng được, nhưng bạn hãy tới Blue Energy tham gia những chương trình cộng đồng cùng Blue Energy, hãy đóng góp một chút sức mình vào trong cái làm điều tốt đẹp đó. Thì sắp tới hoặc là chắc là cuối năm á, sau khi mà mọi thứ nó đi qua mà ổn một tí, đại dịch nó qua cũng tương đối rồi, nhưng mà nền kinh tế nó chưa có phát triển, tạo ra một cái tour đi như vậy á, nó cũng chưa có hiệu quả, và chưa nhiều người đủ thời gian hoặc tiền bạc để chấp nhận hy sinh 3 đến 4 ngày cuối tuần tham gia những chương trình thiện nguyện đó. Thì Blue Energy cũng theo dõi vấn đề đó, cũng sẽ ra những câu hỏi trên fanpage, trên trao đổi trên Zalo để hỏi ý kiến của tất cả các bạn. Sắp xếp được một cái thời điểm nào đó mình sẽ báo cho các bạn tham gia chương trình có ý nghĩa này. Rồi, đây là một cái clip tổng hợp ha, mình nghĩ là nó sẽ khá là dài. Đối với cái trường hợp là tách hai bát thì các bạn nhớ theo dõi ha. Rồi các bạn nào thấy clip này có mang nhiều cái ý tưởng cho bạn nè, chia sẻ nhiều cái kiến thức cho bạn phù hợp, bạn lựa chọn cái e-bike thỏa mãn những cái nhu cầu mà mình đề ra, thì nhớ cho mình một like, một share, một ủng hộ ha.